Rồi, xong chưa? Đẹp không? Rồi, chà đi, chà bố đi. Với tay chà. Chà. Rồi. Một trắng một đỏ. Một trắng một đỏ nghe. Số lượng năm mươi tay không. Tuần trắng mấy
sơn nha. Màu hồng nóng nhỉ? Từ màu hồng. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. Nổi quá. Ủa sang bên kia mà, ủa sang chưa? Rồi xong chưa? Đẹp không? Rồi, chà đi, chà bộ đi. Với tay chà. Rồi.